Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách làm món bánh bò rễ tre kiểu truyền thống kết hợp với cơm rượu nè. Thơm ngon và bánh để nguội nó không có bị cứng, mềm dẻo. Mình làm từ nước dừa tươi nên ăn nó cũng ngọt thanh ngon lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 350g bột gạo. Các bạn mua mình dọn cái loại bột gạo lọc mà nó có cái dạng hạt vậy nè thì nó mới ngon. Và bên đây là 50g bột năng thì kết hợp hai loại là 400g nha. Thì phần nước dừa tươi mình dùng ở đây là 600ml nước dừa tươi và 150g đường, chút xíu muối. Men khô hay là men ngọt làm bánh mì thì mình dùng muỗng cà phê là 4g và 100g cơm rượu nha, có phần nước và phần cái cơm luôn. Sẽ cho muỗng cà phê men vào thao. Tiếp theo là 100g cơm rượu thì các bạn lường khoảng 4 muỗng canh á. Mình cho vào muỗng cà phê đường đi để kích hoạt cái phần men cho nó nhanh dậy. Rồi tiếp theo hãy cho bột vô. Hai loại bột 400g. Nước dừa tươi thì các bạn cho trước nửa thôi ha, còn một nửa một chút nữa mình nấu. Rồi bây giờ mình dùng tay rửa sạch rồi các bạn nhồi bột để bột của mình nó có hơi ấm từ tay á thì bột nó sẽ nhanh nở nhiều cái bong bóng bọt. Thì cái thời gian mà mình nhồi nó cũng rút ngắn hơn á. Mình cho vào đây là gần 300ml nước dừa tươi thì cái phần bột nó càng đặc á, các bạn nhồi nó dễ hơn là nó lỏng nha. Nếu mà nó lỏng quá nó lâu nổi bong bóng lắm. Thì cái động tác nhồi của mình khoảng 10 phút thôi. Bột cũng ít, không có cần phải nhồi lâu. Nếu mà làm nhiều quá thì các bạn nhồi nửa tiếng. Mình nhồi hồi nãy giờ được 10 phút thì cái khối bột của mình bắt đầu nó ra cái bong bóng rồi nè. Và mình thấy nó cũng chảy hơi lõn lõn hơn rồi đó. Các bạn nhồi mà mình thấy bột của mình nó lõn, mình cầm lên tay tự động nó chảy xuống ên là bột nó sẽ đạt. Và ở trong bột nó có những cái bong bóng nhỏ nhỏ li ti. Rồi bây giờ sẽ bắt đầu ủ nha. Mình thấy có xuất hiện nhiều cái bong bóng vậy nè là bột của mình nó được rồi, là các bạn có thể ủ được. Còn nếu mà chưa có bong bóng thì mình nhồi thêm để cho nó ra bong bóng. Ủ thì mình chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Rồi bây giờ sẽ đi nấu nước đường luôn ha. Cho muối nè, rồi thêm đường vô nè. Các bạn sẽ cho cái phần nước cốt. Mình cho tiếp cái nước dừa tươi hồi nãy mà còn lại đó, cho hết vào trong nồi. Có lá dứa thì cắt thêm vào đây vài cọng cho nó thơm. Mình nấu với lửa dừa thôi, chủ yếu là cho đường của mình nó tan. Còn cái nước dừa thì không có cần phải sôi nha. Để từ từ cho nó tan. Khi mà nó tan hẳn rồi thì mình tắt bếp luôn. Thơm cái mùi qua lá dứa quá chừng nè. Rồi tắt bếp, các bạn để đây mình chờ cho nó nguội hẳn luôn ha. Sau 2 tiếng đồng hồ ủ bột, bây giờ thì mình thấy bột của mình nó nở lên rất là nhiều luôn. Trời có nắng hồi nãy mình có đem ra phơi nắng. Nếu mà các bạn trời mà có lạnh thì mình ủ ở trong cái thau nước nóng nó nhanh dậy lắm. Bột nó nở và nó xốp vậy nè thì bánh của mình làm ra nó mới nở nha. Còn các bạn ủ mà nó bị chai là do men không hoạt động và là do cái thời tiết lạnh quá nên bột nó chưa kịp nở. Còn cái phần nước dừa này là mình phải để cho nó nguội hẳn luôn thì mới cho vô nha. Nếu mà còn nóng là nó sẽ làm chết men thì bánh của mình nó cũng không có nở. Bánh bò này thì nó không có khó, nhưng mà quan trọng nhất là cái bước mà mình nhồi và cái bước mà mình ủ. Bột nó nở tới thì bánh nó mới nở ngon. Trộn đều xong sẽ lọc nó qua cái rây nha để cho nó mịn hơn. Cái phần cơm rượu hồi nãy mà nó còn lợn cợn các bạn cũng lọc, mình bỏ cái phần xác đi để cho bột của mình nó mịn thì chút mình nướng bánh lên nó sẽ mịn ngon ha. Đây nè, cái bã cơm rượu nè, cùng với cái xác lá dứa mình cũng bỏ đi luôn. Rồi sẽ đậy kín, mình ủ lần 2. Lần 2 này thì các bạn chờ 1 tiếng ha. Sau 1 tiếng đồng hồ là được rồi. Bột nó nổi nhiều cái bong bóng nhỏ thì mình thêm vào đây muỗng canh dầu ăn. Nếu mà các bạn dùng nước cốt dừa thì khỏi cần cho dầu ăn. Ở đây mình dùng nước dừa tươi nên mình thêm chút dầu ăn cho bánh nó bóng mềm. Khuấy đều lên nữa là được rồi.
Thì cái bước khuấy này các bạn cũng khuấy khoảng chừng 5 phút ha. Mình nướng bằng cái chảo thì mình thoa lớp mỏng dầu ăn á để chống dính. Rồi á, làm nóng chảo thì các bạn hãy cho bột vô, vậy thì bánh nó mới có rễ tre. Thì cái phần bột này á, mình nướng được 2 cái khuôn bánh nha. Mình chỉ cho vào đây một nửa thôi. Và để lửa nhỏ các bạn nướng từ 15 đến 20 phút. Mình để lửa nhỏ vừa, vậy là nó vừa nè, bánh không có bị khét. Thì chút xíu á, các bạn mở nắp ra mình kiểm tra một cái nha. Nếu mà có hơi nước nó đọng nhiều quá thì lau sơ, để cho bánh không có bị nhão ở trên bề mặt. Bánh của mình nó nhớ kiểm tra. Mình thấy cái bột nó trong vậy là nó chín rồi đó. Nhưng mà cái mặt dưới xem coi nó vàng chưa. Nếu mà nó chưa có vàng á, thì mình nướng thêm chút nữa cho nó vàng thì nó mới thơm ngon. Vậy là còn hơi trắng nè, để thêm chút nữa. Bánh nó hơi vàng chút là nó ngon rồi. Đối với cái bánh bò nướng á, thì ăn nóng nó sẽ ngon hơn. Rễ tre nó nứt từ trên xuống dưới luôn á. Đó, nhìn ngon quá ha. Ở bên dưới nó vàng nè. Vậy là nó vừa và nó thơm ngon luôn. Bánh rễ tre nè, nhìn ngon quá ha. Và nó trong veo à. Mình sẽ úp ngược lên cho các bạn xem ở bên dưới nha. Đó, màu vàng ươm tự nhiên, nhìn ngon nè, không có bị khét mà nó cũng không có quá trắng nữa. Bánh bò nướng mà các bạn nướng mà nó hơi trắng quá là nó không thơm, mà vàng quá thì nó đắng, vậy là nó vừa nè. Mình nhớ canh lửa thường xuyên á là bánh của mình nó ngon. Nhìn hấp dẫn quá ha. Còn nếu mà các bạn nướng lò thì mình nướng 180 độ nửa tiếng đồng hồ ha, khuôn 18 là nó vừa luôn á. Đó, mềm, dẻo, xốp. Mình làm bằng nước dừa tươi á, cũng giúp cho cái bánh của mình nó mềm hơn và cái rễ tre nó trong. Cái vị ngọt á, thì nó ngọt thanh, ngon hơn so với mình làm bằng cái nước lọc. Còn nếu mà thích béo á, thì các bạn dùng phân nửa nước dừa tươi và phân nửa là nước cốt dừa ha. Cái phần nước cốt dừa mình cho vào mình nấu cái đường. Còn ở đây mình làm từ nước dừa tươi luôn. Nhìn ngon quá chừng luôn á. Một trái dừa lớn là ra đủ làm cái bánh này à. Đây là một cái bánh đầu tiên. Còn cái phần bột kia các bạn có thể hấp cũng được, hoặc là mình nướng thêm một cái nữa cũng được ha. Nó mềm, nó không có bị cứng đâu. Dù là mình để nguội bánh cũng không cứng. Có kết hợp cơm rượu á, cho nên là nó thơm cái mùi bánh truyền thống ngon lắm. Cái độ ngọt cũng vừa luôn, không có quá ngọt nhiều đâu. Còn nếu mà các bạn thích ít ngọt á, thì mình cũng có thể giảm đường lại. Tại vì mình dùng nước dừa, ở trong nước dừa nó cũng có vị ngọt rồi đó. Ngon quá ha. Bánh dễ làm, không có hề khó luôn. Thì nãy giờ mình chia sẻ, các bạn chỉ cần lưu ý một số điểm ở trong cái video thì mình sẽ có được món bánh bò ngon thưởng thức. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng ha. Đừng quên đăng ký kênh, ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.